Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube Thaco Group, website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Và tôi là Lan Anh sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast hôm nay. Có thể thấy, thị trường ô tô Việt Nam trong năm 2023 phải đối mặt với không ít thách thức do ảnh hưởng từ khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Mặc dù nhà nước đã có chính sách giảm giá 50% lệ phí trước bạ dành cho xe sản xuất, lắp ráp trong nước, cùng với nhiều chính sách ưu đãi từ các hãng xe, song sức tiêu thụ toàn thị trường vẫn giảm so với cùng kỳ năm 2022. Cụ thể, tính chung 9 tháng đầu năm 2023, tổng doanh số bán hàng toàn thị trường của các đơn vị thành viên VAMA đạt hơn 209.000 xe các loại, giảm 29% so với cùng kỳ năm ngoái. Trước bối cảnh khó khăn ấy, nhiều thương hiệu đã nỗ lực tìm ra các phương án kích cầu, đặc biệt là vào giai đoạn nước rút cuối năm. Để mang đến góc nhìn cận cảnh về tình hình sản xuất lắp ráp tại Thaco Ô tô, trong dịp cuối năm, Thaco Podcast trân trọng mời đến đây Phó Tổng Giám đốc Thaco Ô tô phụ trách khối sản xuất để chia sẻ thêm về vấn đề này. Trước khi đến với phần trò chuyện hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung sau. Giải pháp bền vững cho xuất khẩu rau quả Việt. Theo dự báo của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, tổng kim ngạch xuất khẩu ngành rau quả Việt Nam trong năm 2024 có thể đạt từ 6 đến 7 tỷ đô la Mỹ. Để đạt được con số này, đòi hỏi các doanh nghiệp tham gia trong ngành cần phát triển một cách bền vững như canh tác theo tiêu chuẩn Việt Gap, Global Gap, Organic, cải tiến về vệ sinh an toàn thực phẩm, áp dụng các phương pháp kỹ thuật và công nghệ mới trong trồng trọt và sản xuất xanh. Quốc hội thông qua luật nhà ở, không quy định thời hạn sở hữu chung cư. Vào ngày 27 tháng 11 năm 2023, Quốc hội đã chính thức thông qua luật nhà ở sửa đổi với 13 chương và 198 điều. Một số quy định nổi bật đã được nêu trong luật nhà ở như không quy định thời hạn sở hữu chung cư, chỉ quy định thời hạn sử dụng nhà chung cư trên cơ sở kế thừa luật nhà ở hiện hành. Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là cơ quan chủ quản dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội. Giảm chi phí logistics nhờ công nghệ. Nhiều doanh nghiệp logistics đã áp dụng công nghệ vào lĩnh vực giao nhận vận chuyển. Qua đó, tiết kiệm thời gian và kéo giảm chi phí. Các chuyên gia cho rằng, việc chuyển đổi số là rất cấp thiết để đáp ứng yêu cầu của nền kinh tế. Các doanh nghiệp logistics cần phải đầu tư cả công nghệ, phương tiện, nhân lực để gia tăng sức cạnh tranh trên thị trường. Vừa rồi là phần điểm tin và tiếp nối chương trình, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast hôm nay. Trong phần này, chị Phan Thị Lựu thuộc Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco tại Chu Lai sẽ có cuộc trò chuyện cùng ông Đoàn Đạt Ninh, Phó Tổng Giám đốc Thaco Ô tô, phụ trách khối sản xuất. Xin kính mời. Xin chào ông Đoàn Đạt Ninh. Trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình Thaco Podcast ngày hôm nay. Trân trọng kính chào ban lãnh đạo, chào ban biên tập. Tôi rất là vui được tham gia chia sẻ tại cái chương trình truyền thông nội bộ của tập đoàn ngày hôm nay. Vâng, thưa ông, những năm trước vào thời điểm cuối năm, thị trường xe ô tô du lịch thường rất sôi động. Năm nay mặc dù nền kinh tế gặp nhiều khó khăn, song sức mua của người tiêu dùng cũng được dự báo sẽ gia tăng vào tháng 12 là chủ yếu. Do đây là thời điểm kết thúc hỗ trợ ưu đãi 50% phí trước bạ. Chắc chắn ông cũng đã dự báo được nhu cầu và đặt ra các mục tiêu quan trọng trong sản xuất xe, đảm bảo chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra. Vậy ông có chia sẻ gì về vấn đề này ạ? Thị trường ô tô cuối năm được dự báo là sẽ sôi động trở lại. Trong đó sản lượng các cái dòng xe du lịch Kia, Mazda và xe tải xe bus dự kiến cũng sẽ tăng. Vì khách hàng có xu hướng mua xe để đi lại trong những ngày Tết phục vụ kinh doanh, vận chuyển hàng hóa. Đặc biệt là trong tháng 12 thì cái nhu cầu mua xe sẽ tăng cao vì sắp kết thúc thời điểm ưu đãi giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất trong nước theo cái nghị định của chính phủ. Và để đạt được các cái mục tiêu quan trọng trong sản xuất và đảm bảo các chỉ tiêu kế hoạch đề ra thì từ đầu năm đến nay, khối sản xuất Thaco Ô tô đã thực hiện định biên và điều hành nhân sự một cách linh hoạt giữa các nhà máy với nhau, hoặc là bố trí làm việc tại các tập đoàn khác thuộc Thaco để phù hợp với cái tình hình thực tiễn.
Cụ thể là trong 6 tháng đầu năm thì khối sản xuất đã điều chuyển nhân sự sang Lào và Campuchia để thực hiện cái nhiệm vụ tại Thaco Agri. Trong 6 tháng cuối năm, đặc biệt là quý tư, thì điều chuyển nhân sự từ các nhà máy khác sang nhà máy Thaco Bus để sản xuất kịp tiến độ kế hoạch và cái chỉ tiêu đã đề ra. Đồng thời là chúng tôi cũng đầu tư các cái dây chuyền công nghệ và các phần mềm như là triển khai và đưa vào vận hành hệ thống điều hành sản xuất tích hợp MES nhà máy Thaco Mazda, dây chuyền sản xuất khung chassis full monocoque nội địa hóa nhà máy Thaco Bus, nâng cấp cái phòng audit nhà máy Thaco Luxury Car, thực hiện chuyển đổi số tại các nhà máy nhằm gia tăng cái hiệu quả sản xuất, đồng thời là tăng cường cái nghiên cứu phát triển các sản phẩm để đáp ứng cái yêu cầu riêng biệt của khách hàng. Trong giai đoạn nước rút cuối năm thì để đáp ứng cái nhu cầu đang tăng cao và kịp bàn giao xe cho khách hàng trước Tết Nguyên Đán thì các nhà máy đang đẩy mạnh sản xuất, bố trí nhân sự tăng ca. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tích cực làm việc với các đối tác cung cấp linh kiện và vận chuyển nhằm đảm bảo nguồn cung ứng linh kiện phụ tùng, phục vụ sản xuất, tập trung hoàn thành các cái dự án phát triển sản phẩm mới theo đúng tiến độ. Thưa ông, không chỉ cung ứng cho thị trường trong nước, Thaco ô tô còn đẩy mạnh xuất khẩu sang các nước ASEAN. Xin ông chia sẻ về kết quả cũng như định hướng kế hoạch xuất khẩu trong thời gian tới ạ. Thì thực hiện cái chiến lược tham gia chuỗi giá trị toàn cầu, gia tăng năng lực cạnh tranh trong cái bối cảnh hội nhập khu vực và thế giới, thì trong những năm qua Thaco ô tô đã không ngừng nỗ lực nghiên cứu phát triển sản phẩm và đầu tư cái dây chuyền công nghệ để đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước, và đặc biệt là đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm xe mang thương hiệu Thaco và quốc tế. Từ đầu năm 2023 đến nay thì Thaco ô tô đã xuất khẩu nhiều cái chủng loại xe, cụ thể là gần 2.100 xe du lịch Kia, hơn 450 xe máy Peugeot và xe tải xe bus, với doanh thu là gần 11 triệu USD sang các cái thị trường như là Myanmar, Philippines, Campuchia, Lào, Kazakhstan và Đài Loan. Và dự kiến năm 2024 thì Thaco ô tô sẽ xuất khẩu các cái sản phẩm xe mới như là xe bus Mercedes-Benz, xe tải Kia Frontier, xe du lịch Kia Carnival, và mở rộng thị trường xuất khẩu sang các nước Ấn Độ, Uzbekistan, Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Trong thời gian tới, Thaco ô tô cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu và đưa vào sử dụng các cái công nghệ vật liệu mới, hệ thống thông minh trên ô tô để đáp ứng yêu cầu riêng biệt của khách hàng và thâm nhập vào các cái thị trường khó tính, đầu tư vào các hoạt động nghiên cứu phát triển các sản phẩm xe bus mới phục vụ các thị trường chiến lược như là thị trường ASEAN, thị trường Trung Á. Vâng, xin ông chia sẻ thêm là bằng cách nào khối sản xuất Thaco ô tô có thể duy trì được hoạt động tại các nhà máy trong bối cảnh kinh tế khó khăn như hiện nay, cũng như phát triển sản xuất trong những năm tới. Trong cái bối cảnh nền kinh tế toàn cầu đối diện với nhiều cái khó khăn thách thức và ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều ngành nghề, trong đó có ô tô, thì để cái duy trì hoạt động tại các nhà máy và đạt được các cái mục tiêu đề ra, thì khối sản xuất Thaco ô tô đã thực hiện các cái giải pháp là rà soát lại cái cấu trúc, bố trí nhân sự phù hợp, thực hiện định biên và sắp xếp điều chuyển nhân sự theo cái tình hình thực tế sản xuất của các nhà máy, quản trị tài chính hiệu quả bằng các cách điều hành sản xuất tinh gọn, kiểm soát tốt các chi phí sản xuất, chi phí giao nhận vận chuyển, hạn chế và loại bỏ tối đa các cái lãng phí để mà giảm giá thành. Và chúng tôi cũng tập trung vào các hoạt động nghiên cứu và phát triển sản phẩm để đáp ứng cái yêu cầu riêng biệt của khách hàng nhằm gia tăng doanh số bán hàng. Vâng, cùng với nâng cấp công nghệ thì việc phát triển nhân sự có trình độ cao, người lao động có tay nghề, tính kỷ luật, tác phong công nghiệp cũng là một trong những yêu cầu quan trọng. Xin ông cho biết là công tác đào tạo và phát triển nhân sự của khối sản xuất Thaco ô tô được tổ chức như thế nào ạ? Thì cái công tác đào tạo và phát triển nhân sự là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng nhằm xây dựng cái nguồn nhân lực vừa có năng lực chuyên môn, năng lực quản trị, đáp ứng được cái chiến lược phát triển bền vững của tập đoàn. Thì để nâng cao cái chất lượng đội ngũ nhân sự thì khối sản xuất Thaco ô tô tập trung thực hiện song song hai cái nhiệm vụ, đó là tuyển dụng và đào tạo nhân sự, đặc biệt là phát triển nhân sự tiềm năng.
Thì nhằm thu hút cái nguồn nhân lực chất lượng cao thì khối sản xuất taco ô tô đã hợp tác liên kết với các trường đại học, viện nghiên cứu, các cơ sở giáo dục trong công tác tuyển dụng, đào tạo sinh viên để đáp ứng cái tiêu chuẩn tuyển dụng của tập đoàn và thị trường lao động. Đồng thời là chúng tôi cũng tiếp nhận sinh viên thực tập tại các nhà máy, rồi tham gia các cái hoạt động hướng nghiệp tại các cái trường đại học. Và hiện nay các nhà máy và trung tâm R&D ô tô là đang đẩy mạnh tuyển dụng nhân sự tốt nghiệp đại học nhiều cái nhóm ngành, đặc biệt là lĩnh vực kỹ thuật, với các cái chuyên ngành như là kỹ thuật phần mềm, rồi thiết kế kiểu dáng, cơ khí động lực, kỹ thuật ô tô, chế tạo máy và cơ điện tử. Bên cạnh đó thì khối sản xuất cũng tăng cường đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn và năng lực quản trị cho đội ngũ cán bộ nhân viên. Tập đoàn đã mời các cái chuyên gia từ Nhật Bản, Hàn Quốc và các đại diện của thương hiệu đối tác mà Thaco ô tô đang hợp tác về Chu Lai để đào tạo về công nghệ, kỹ thuật cũng như là kiểm soát chất lượng sản phẩm. Đồng thời là tổ chức các cái khóa đào tạo với các cái chuyên đề phù hợp với yêu cầu sản xuất kinh doanh. Và từ đầu năm đến nay thì tập đoàn đã tổ chức hơn 1.000 khóa đào tạo với đa dạng hình thức. Qua đó thì các nhân sự được tiếp cận công nghệ mới, vận hành thành thạo máy móc, các kỹ thuật mới trong sản xuất và lắp ráp ô tô, gia tăng cái năng suất lao động và giảm thiểu cái lãng phí, và đặc biệt là kiểm soát các cái rủi ro và từ đó nâng cao được cái hiệu quả sản xuất kinh doanh. Thì khối sản xuất Thaco ô tô còn chú trọng phát triển cái đội ngũ lãnh đạo kế cận thông qua cái việc là áp dụng cái khung chương trình đào tạo riêng cho từng vị trí chức danh và phân công cái nhân sự kế cận thực hiện các cái nhiệm vụ dự án mới, đảm nhiệm vị trí quản lý trong trường hợp nhân sự quản lý hiện hữu vắng mặt, luân chuyển công việc giữa các đơn vị nhà máy để nhân sự có thể tích lũy được cái kinh nghiệm làm việc và góp phần hình thành thế hệ lãnh đạo mới để đáp ứng cái yêu cầu phát triển của tập đoàn. Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ rất chi tiết vừa rồi. Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình hôm nay. Xin chúc ông thật nhiều sức khỏe, thành công và hạnh phúc trong cuộc sống và tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của tập đoàn. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn ông Đoàn Đạt Ninh và chị Phan Thị Liệu với phần chia sẻ vừa rồi. Trước khi khép lại tập podcast hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe thông báo nghỉ Tết Dương lịch 2024. Đối với các văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Chu Lai và Gia Lai, cán bộ nhân viên được nghỉ các ngày từ 30 tháng 12 năm 2023 đến mùng 2 tháng 1 năm 2024. Đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh, lãnh đạo các tập đoàn thành viên căn cứ yêu cầu thực tế sản xuất kinh doanh để triển khai kế hoạch nghỉ Tết Dương lịch phù hợp. Yêu cầu chung, các đơn vị tổ chức tổng vệ sinh, sắp xếp ngăn nắp nơi làm việc, tắt các thiết bị điện, nước không cần thiết và niêm phong văn phòng, nhà kho, nhà xưởng trước khi nghỉ. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast số 13. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube, website mythaco.vn và ứng dụng mythaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.